Chàng Tây làm rể Hà Nội, nói tiếng Việt như gió, kể chuyện hài hước khi đi taxi. Nói tiếng Việt với tốc độ nhanh hơn cả người Việt, chàng rể Hà Nội hiểu sâu sắc văn hóa Việt Nam và thành thạo tiếng Việt đến mức kinh ngạc. Khi được hỏi đã có con chưa, Valentin Constantinescu trả lời có 8 con khiến người nghe không khỏi giật mình. Nhưng là 6 con chó và 2 con mèo. Câu trả lời dí dỏm cho thấy trình độ tiếng Việt của anh chàng không phải dạng vừa. Nhưng người đàn ông sinh năm 1985 cho rằng tiếng Việt của anh như thế là bình thường. Vợ anh nói lẽ ra anh phải nói tốt hơn nữa vì anh đã ở Việt Nam được hơn 20 năm rồi, nhiều hơn cả thời gian anh ở Romania, quê hương anh. Tiếng Việt không khó. Valentin trả lời phỏng vấn khi anh đang trong chuyến đi xuyên Việt và dừng chân ở Đà Nẵng. Chuyến đi đã kéo dài khoảng 1 năm rưỡi, có anh, vợ và mấy con chó. 14 năm sống ở Hà Nội, 5 năm sống ở Sài Gòn và 1 năm rưỡi nay đi từ Bắc vào Nam. Anh nói không còn điều gì ở Việt Nam khiến tôi ngạc nhiên nữa. Ngoài việc vẫn trau dồi những kiến thức mới mẻ về tiếng Việt hàng ngày. Năm 2005, Valentin lần đầu tới Việt Nam theo diện sinh viên được cấp học bổng ở Học viện Ngoại giao. Khi đó là Học viện Quan hệ Quốc tế. Sau 1 năm học tiếng Việt ở Đại học Bách khoa Hà Nội, anh chính thức bắt đầu chương trình đại học. Khi vào học đại học, tiếng Việt của tôi mới ở mức giao tiếp cơ bản, chưa đủ để lĩnh hội được toàn bộ kiến thức ở những môn học khó như chính trị, kinh tế vĩ mô, triết học. Nhưng sau đó, khả năng tiếng Việt của tôi dần dần tiến bộ. Valentin kể một câu chuyện hài hước anh từng gặp khi là một anh Tây nói tiếng Việt quá giỏi. Ngày đó, Giáp chưa có hệ thống định vị tốt như bây giờ nên khi đặt xe xong, lái xe thường hay gọi cho khách để hỏi vị trí chính xác. Hôm đó, tôi đặt xe và cũng nhận được cuộc gọi của chị tài xế hỏi vị trí. Sau khi xác định được vị trí của tôi, chị đến nơi, tôi nói em đây thì chị xua tay no, customer. Không, khách hàng, tạm dịch. Tôi bảo thì em là khách của chị đây, chị vẫn nằng nặc từ chối và nói mấy câu tiếng Anh lộn xộn I don't speak English, tôi không nói tiếng Anh. Tôi lại bảo ok, em biết rồi, em nói tiếng Việt mà. Giằng co mãi chị vẫn không hiểu, chị lấy điện thoại ra gọi lại cho vị khách thì điện thoại tôi rung. Tôi phải đưa cho chị thấy thì chị mới ngỡ ngàng, hóa ra tôi là vị khách đã nói chuyện với chị trước đó. Chị nói rằng, chị cứ tưởng là khách Việt Nam vì không nghĩ người nước ngoài có thể nói được như thế. Một lần khác, ở thành phố Hồ Chí Minh, Valentin lại gặp tình huống hiểu nhầm theo chiều hướng ngược lại khi anh vào sửa xe. Từ xa, nhân viên đón tiếp đã nhận ra anh là người nước ngoài. Anh ấy hỏi do you drink tea or coffee? Anh uống trà hay cà phê? Tôi trả lời cho anh một cà phê. Anh ấy, dạ, mang cốc cà phê ra, anh ấy nói, trông anh rất là Tây, anh ạ. Hóa ra, sau khi nghe Valentin nói một câu tiếng Việt, nhân viên kia lại tưởng anh là người Việt. Lúc ấy, anh Tây chỉ vui vẻ đáp lại, cảm ơn, anh là Tây mà. Valentin nhận xét, tiếng Việt không khó để đạt trình độ giao tiếp thông thường, trao đổi hàng ngày. Nhưng để hiểu được những thành ngữ, cách nói mỉa mai, trêu đùa, cách nói ngược của người Việt thì khó. Ví dụ, cùng là chữ chả nhưng chả ai muốn và ai chả muốn lại có nghĩa hoàn toàn trái ngược nhau. Tuy nhiên, những kiến thức sâu hơn này lại được học sau khi tôi đã đạt được mức tiếng Việt cơ bản rồi nên nó lại thành không khó nữa. Anh cho rằng tiếng Romani có phần ngữ pháp khó nhất trên thế giới. Hiện tại, Valentin thành thạo 3 ngôn ngữ, tiếng Romani, tiếng Anh và tiếng Việt. Tiếng Pháp, tiếng Italia và tiếng Tây Ban Nha anh có thể nghe hiểu và đọc hiểu tốt. Sẽ dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Là một thầy giáo dạy tiếng Anh, Valentin cho biết, tùy thuộc vào trình độ học viên mà anh sẽ dạy bằng tiếng Anh hay tiếng Việt. Ở góc độ một anh Tây nói tiếng Việt, anh vẫn thường xuyên khiến người lạ ngạc nhiên về trình độ nói tiếng Việt của mình. Anh kể, ở thành phố Hồ Chí Minh, khi người ta nghe anh nói tiếng Việt sẽ không ngạc nhiên như người Hà Nội, nhưng họ lại ngạc nhiên vì anh nói được tiếng Bắc. Ở Sài Gòn, người nước ngoài nói được tiếng Việt nhiều hơn Hà Nội, nhưng thường thì chỉ nói được vài câu đơn giản. Còn ở Hà Nội, số người nước ngoài nói giỏi tiếng Việt là nhiều nhất, anh chia sẻ quan sát của mình. Lý giải điều này, Valentin cho rằng bởi vì ở Sài Gòn, người dân ở khắp các vùng miền đổ đến nên có rất nhiều giọng tiếng Việt khác nhau, khiến người nước ngoài bị rối khi mới học. Ngoài Bắc thì chỉ có một giọng tiếng Việt thôi. Sắp tới, ngoài việc dạy tiếng Anh, Valentin sẽ chính thức mở lớp dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Là một người biết nhiều ngôn ngữ, anh cho rằng dù đã có nhiều giáo trình dạy tiếng Việt cho người nước ngoài, nhưng cách dạy trong sách khá là giả. Ví dụ, người ta dạy cách chào hỏi, chào bạn khỏe không? Người Việt không ai gặp nhau hàng ngày mà chào hỏi như vậy. Câu đó chỉ dùng cho trường hợp lâu ngày gặp nhau và thường chỉ để hỏi người già. Chính vì thế, Valentin mong muốn dạy tiếng Việt theo cách dễ hiểu và tự nhiên nhất cho người nước ngoài. Với mục tiêu học xong, nghe hai người Việt nói chuyện với nhau phải hiểu. Việt Nam là quê hương thứ hai. Sống ở Việt Nam hơn 20 năm, Valentin đã đặt chân đến hầu hết các tỉnh thành.
Anh thích đi du lịch để khám phá nơi mình đã gắn bó hơn nửa cuộc đời. Việt Nam nằm trải dài nên mỗi tỉnh thành lại rất khác nhau, từ thời tiết cho tới giọng nói, ẩm thực. Nhưng có một cái chung, đó là tính cách con người Việt Nam thì ở đâu cũng giống nhau, vui vẻ, lạc quan và thân thiện. Khi được hỏi thích ăn món nào, anh nói anh mê đồ ăn Việt Nam. Để trả lời cho câu hỏi này, tốt nhất nên nói ngược lại. Chỉ có hai món tôi không thích là tiết canh và sầu riêng. Còn lại, tôi yêu đồ ăn Việt Nam, kể cả bún đậu mắm tôm. Tôi cũng thích cả âm nhạc Việt Nam nữa. Nhạc Việt rất lãng mạn, hay nói về tình yêu. Năm 2004, khi mới sang Việt Nam, những bài hát đầu tiên tôi được nghe và thích là Hãy về đây bên anh của Duy Mạnh, Chiếc khăn gió ấm của Khánh Phương. Bây giờ, tôi thích Subin. Với tôi, cậu ấy giống như rút ma của Việt Nam. Giao thông Việt Nam với chàng trai Valentin 19 tuổi, thực sự đáng sợ. Hồi mới sang, anh thấy đường phố quá nhiều xe máy và cách qua đường của mọi người rất lạ. Nhưng sau 20 năm sống ở Việt Nam, bây giờ tôi cũng làm thế. Nhập gia tùy tục mà, Valentin cười thú nhận. Valentin Constantinescu, a Romanian with Vietnamese blood. Valentin's story with Vietnam began in 2004 after graduating from high school, as he got a scholarship to study at the Diplomatic Academy of Vietnam. Valentin Constantinescu, better known by his nickname Chia Valentin, regards himself as a Westerner from Romania with Vietnamese blood. The Romanian man does not exaggerate a play on words. After nearly 2 decades in Vietnam, he genuinely speaks Vietnamese fluently and profoundly understands this nation like a true Vietnamese. His story with Vietnam began in 2004 after graduating from high school, as he got a scholarship to study at the Diplomatic Academy of Vietnam. Valentin shared with Vietnam News that he remembers vividly the heat and humidity of the ambience, as well as numerous motorcycles, along the road to the student dormitory on the first day he set foot in Hanoi. Valentin was impressed by Hanoi's blend of tradition and modernity, which he described as even more convenient than some developed countries. I can go and stop anywhere, anytime on a motorbike with ease. Even shopping and dining are within easy reach, he said. Even now, the payment system in Vietnam is impressive, Valentin added. As bank transfers and crew code payments are more common, all you truly need to carry is a phone. Vietnamese people are also friendly and hospitable. After the first week in Hanoi, I decided I would never leave Vietnam again. The 30-year-old now works as an English teacher and a content creator, producing content about Vietnamese culture and his experiences as an expat living in Vietnam. This role earns him more than 500,000 followers on all social platforms. He has also participated in numerous game shows and television programs, winning over Vietnamese audiences with his sharp wit, conversational charm, and profound knowledge of Vietnam. Valentin is also a Chong Ray Hanoi son-in-law, a term to describe a man marrying a Hanoi woman. After he met his wife in 2016, Cupid immediately shot an arrow to match the couple up, and they married in 2018. Valentin admitted that adjusting to his role as Hanoi's son-in-law was a bit challenging. My wife and I can have a loose timetable while we live together. When we visit our wife's parents, however, we live in a more ordered manner, he shared. However, I believe that regularity and discipline in lifestyle are also unique characteristics of the Hanoi people. Valentin's 7-year multicultural marriage has given him a nuanced viewpoint of Eastern and Western traditions. I realize that both Eastern and Western culture are somehow constraining women, he said. In Vietnam, unlike Western countries, it is not a custom that the wife must acquire her husband's surname after marriage. However, it is a widely held belief here that when a woman marries, she is expected to care for her husband's family more, as if her parents had lost a daughter. When my wife kept her Vietnamese last name, Pham, I highly supported my wife's decision and was so happy for her, he recalled. I also frequently encourage my wife to visit and take care of her family so that her parents do not feel like losing their daughter, he added. If I were a father, I would be happy if my daughter marries a wonderful spouse and has a happy life,
rather than suffering with the pain of losing my child. Due to the work change, Valentin and his wife moved to Hem City in 2018, and they miss Hanoi weather and cuisine terribly. Hanoi truly has cast him under its spell. The cold in Hanoi and the sensation of being bundled up in layers of warm clothing, which also reminds me of Romania, is what I miss most, Valentin recalled. Southern food is a little bit sweet for me, whereas food in Hanoi is perfect. While some may consider Hanoi delicacies to be bland, the unique aspect of Hanoi cuisine is that it empowers diners to season and customize their dishes with spices, he added. Valentin and his wife both love cooking and share equal footing in the kitchen. She taught him how to prepare Vietnamese dishes, and now he could cook for their family and friends. He prefers rolls because they are simple to prepare, as well as bordelaise sauce, which is not only a Hanoi specialty, but also reminds him of his time in Europe. Valentin also hinted to Vietnam news about his biggest project, yet he plans to travel across Vietnam and spend at least a few months in each province to explore and introduce the people, culture, and cuisine. I want to visit all provinces and cities across the country. I have only lived in 2 major cities. Even when I travel, I have not completely immersed myself and lived as a native resident. He revealed the reason behind his upcoming project. As an expat who has lived in Vietnam for nearly 2 decades, he is also confident that his unique viewpoint and extensive knowledge of his content can enrich the visitor's experience compared to other foreign traveling bloggers who may spend just a few weeks in Vietnam. I hope my videos will offer the audience valuable insights into local customs, culture, and cuisine, proving that Vietnam is a place worth living. Vuns.